nhà mình màu vàng. Da muss aber früh da sein. Muss heute verkaufen. Heute ist. Nó gọi xin cho chồng. Đi. Cho ăn vào đấy tí ăn thôi. Ăn quả lê con ơi. Ja. Nein, alles zusammen. Ướp ra mày. Đi. Oh, Hilfe, jetzt krabbeln sie weiter. Nó cũng đi được. Cái này đứng một thế mà dễ thế. Cứ rất cực lại vào.